Chào các bạn, hôm nay tôi làm video lập kế hoạch đi Malaysia 9 ngày giống như tôi vừa đi ở dịp Tết. Và tôi dự định ở Kuala Lumpur 3 ngày, thành phố cảng Malacca 3 ngày và thành phố di sản Penang 3 ngày. Vấn đề đi du lịch tự túc, điều quan trọng nhất các bạn là có biết chút tiếng Anh, nhưng mà điều quan trọng hơn nữa chính là kế hoạch chi tiết để mà đi. Trong đó có vấn đề nơi ăn, chỗ ở và đi lại, và các chỗ tham quan phải rõ ràng. Bạn không thể xuống sân bay Malaysia Kuala Lumpur mà bạn không biết mình đi bằng phương tiện gì. Bạn phải biết rõ ràng là mình đi bằng xe buýt hoặc tàu điện ngầm và bao xa. Những cái đó bạn phải tìm hiểu trên mạng. Và hôm nay tôi lập kế hoạch cùng với các bạn để xem rằng nó là bao nhiêu và bao nhiêu tiền, cách thức đi như thế nào. Và bây giờ chúng ta hãy cùng nhau ngồi trên máy tính và đặt qua mạng bằng nơi ăn, chỗ ở, vé máy bay và các phương tiện. Chúng ta bắt đầu nhé. Tôi chọn cái trang mạng Travela là một cái trang mạng mà tôi rất thân quen. Và các bạn đi vào tìm vé máy bay. Như vậy chúng ta sẽ đi như thế nào đây? Chúng ta sẽ đi từ thành phố Hồ Chí Minh đi Kuala Lumpur, số khách là 2 người, và tôi chọn luôn vé khứ hồi. Và tôi đã có chuẩn bị sẵn trước là tôi đi từ ngày mùng 1 và đến ngày mùng 9 về, tức là tất cả là 9 ngày. Là bây giờ chúng ta tìm nhé. Từ thành phố Hồ Chí Minh đi Kuala Lumpur nó có những chuyến như sau. Vào ngày mùng 1 tháng 5 là SBH vào cái giờ mà 21 giờ 10, tôi thấy không thuận lắm, và tôi thấy cái đây có Vietjet tức là 9 giờ rưỡi, và qua bên đó là khoảng 12 rưỡi, hơn 12 rưỡi tí, tôi thấy cái này ok và tôi chọn cái này. Và ở đây cái trang bảng của ta cho thấy chúng ta là ngày mùng 9 tháng 5 là nó đây nó đang hiện lên để chúng ta chọn đây. Và nó hiện lên những cái giờ đi đây, và chúng tôi hãy lên 6 giờ 35 thôi không thuận, 6 giờ 35 cũng không thuận. Và tôi cũng cuối cùng thấy ra Vietjet là cũng vào 13 giờ, tức là 1 giờ 35 thì tôi thấy ok, và tôi nghĩ chấp nhận phải chọn giá này thôi, và tôi chọn. Ok, như vậy là chúng ta có chuyến đi thành phố Hồ Chí Minh đi Kuala Lumpur ngày 1 là nguyên bản của nó là 1,2 triệu, và chuyến bay về là cũng vừa của Vietjet ngày mùng 9 tháng 5 và về vào gần trưa, và đến Việt Nam là 2 giờ rưỡi chiều. Như vậy các bạn thấy đó, cái giá ở đây là 5.152.000. Như vậy là chúng ta chấp nhận ha, 5.100.000 đó. Và những cái này thì là rất là dễ thôi, nếu như các bạn đã quen, mà nếu như các bạn không quen thì các bạn chịu khó làm. Ví dụ như ở đây đây người ta hiện sẵn lên họ tên rồi cái đấy, và nó rõ rõ bên này chuyến đi là ngày mùng 1 tháng 5, rồi chuyến về là ngày mùng 9 tháng 5, và khi đi là 9 giờ và khi về là 30 giờ, rất là rõ ràng. Và bây giờ đến lúc tôi đặt Agoda cho chỗ ở và tôi lấy cụ thể luôn. Còn nếu như chúng ta dài dòng thì nó rất là dài, thành thử tôi đặt sẵn ở đây luôn là Agoda Malacca Malaysia ở đây, và chúng tôi vào. Bây giờ tôi làm cụ thể luôn là cái chỗ tôi vừa ở trước đây, tức là ở Vintage Inn ở đây. Các bạn ở đây, tức là đợt trước tôi đây là nằm ở
trung tâm Malacca ở nội thành. Và tôi show cho các bạn vào hôm nay, vào tại thời điểm này người ta cho biết là giá là 220.000 cho 2 người. Và tôi đặt luôn nhé, tôi đặt luôn, tôi chấp nhận ở đây luôn. Tôi xem chủ nghĩa như thế nào. Ở đây có những cái mà bạn phải cần hiểu. Đặt Agoda có lẽ tôi phải làm một cái bài riêng, bởi vì các bạn biết đó, Agoda là một cái trang mạng đặt phòng rất hiệu quả ở gần Đông Nam Á. Ở gần Tây phương thì thường là Airbnb. Thì ở đây nó cho các bạn biết là cái điểm du lịch gần cái mà nhà ở cho trọ nhà khách sạn của mình đó là Chinatown, America chỉ có 600 mét thôi, 610 mét thôi, có nghĩa rằng bạn đi bộ được. Và cái chợ đêm Jonker Street cũng 600 mét, và cái chỗ trung tâm gọi là cũng 600 mét, và nhà thờ của Hà Lan đây là Church Christ của Hà Lan cũng 600 mét thôi đó. Và bây giờ tôi chấp nhận đây và tôi đặt luôn. Như vậy nó rõ ràng ha, đi ngày mùng 3 tháng 5 và về ngày mùng 5 tháng 5, ở 2 ngày ở đây cho 2 người lớn là tôi sẽ coi xem bao nhiêu nhé. Bây giờ tôi đặt luôn. Đây các bạn thấy 2 người chỉ có 220.000 và tôi đặt luôn. Và như vậy giá cuối cùng là 508. Giá tiền 508 vì một số lý do, ví dụ như là thuế, phí gì đó mà sau này trước đây thì không có nhưng bây giờ tôi thấy có, tức là 558. Như vậy là 558 cho 2 người, phòng có 10 lần cho 2 đêm. Như vậy là tương đối rất là rẻ. Bạn sẽ coi những cái thông tin ở trong cái trang mạng này mà bạn, đây không phải là chỗ rẻ nhất đâu, nhưng mà đây là thuần nhất, một phòng đôi đó. Và bạn nếu bây giờ bạn tiếp cái bước cuối cùng thì bạn vào thì họ sẽ cho biết họ sẽ làm cho chúng ta và ta đặt thôi. Và dĩ nhiên là đây là tôi là một cái bản nháp, thành ra tôi không thể đặt được. Đây 558 mà bây giờ thì chúng tôi nhấp vào một cái có nghĩa là chúng tôi đã đặt đó. Nếu như tôi đặt cái thẻ visa của tôi đặt trên một cái là tự động nó sẽ trả tiền. Nhưng các bạn khi đặt các trang mạng này có rất nhiều cái mà các bạn phải quan tâm, trong đó nó có cho phép bạn trả phòng không. Hôm nay tôi muốn nói với các bạn là tôi đặt thế này thôi, nhưng nếu như mà cụ thể thì tôi phải làm một cái bài riêng, vì Agoda là một cái trang mạng phải giải thích rất kỹ những cái nhu cầu, ví dụ gần bao nhiêu, giá thành bao nhiêu, tùy theo chúng ta làm. Và đây là bây giờ chúng ta nhớ là 580.000 trong 2 ngày, trong 2 đêm. Tương tự bây giờ tôi đặt vào phòng ở Kuala Lumpur, các bạn thấy đó rất là rõ ràng. Mùa 1 tháng 5 tôi đi, mùa 3 tháng 5 tôi rời khỏi với 2 người và tôi tìm. Ở đây nó show ra tất cả những cái nhu cầu đáp ứng với trong ngày này và ngày này thì và với 2 người lớn mà một phòng thì các bạn thấy đó, ở đây nó cho thấy rằng tôi thấy nó ok, là việc quan trọng rất là nội thành phố. Ở đây các bạn thấy đây là nội thành. Đây tôi chấp nhận cái chỗ này là nội thành và giá của nó là 210.000. Và bây giờ tôi chấp nhận đây để tôi đồng ý chỗ ở này. Cái này tôi làm nhanh thôi để cho các bạn thấy rằng là không có khó lắm. Như vậy là tôi chấp nhận ở đây chỗ ở là 2 người và bây giờ là giá phòng là 220 và tôi bây giờ đặt ngay.
Và bạn thấy đó, cái cuối cùng là cái giá thành cho 2 ngày là 608.000. Các bạn nhớ tí nữa tôi sẽ đặt vào 608.000. Rồi như vậy trong 2 ngày. Và nếu như tôi đặt thêm cái ngày cuối cùng nữa thì cũng khoảng là 900 mấy đó, tức là quanh quanh 300.000 một ngày, một ngày. Các bạn thấy rõ không? Và bây giờ tôi tiếp tục đối với Pena. Như vậy là tôi đang ngồi trước cái bảng kế hoạch chi tiết du lịch tự túc Malaya gồm Kuala Lumpur, Malacca và Penang 9 ngày từ mùng 1 đến mùng 9 tháng 5 cho 2 người. Bây giờ như các bạn vừa biết khi nãy là vé máy bay tôi đã mua được là 5.152.000. Thế này, mình vừa làm ở cái khách sạn ở Kuala Lumpur 2 ngày là 600, nhưng ở đấy 3 ngày thì gồm từ mùng 1, mùng 2 và ngày cuối cùng ngày mùng 8 nữa, như vậy là khoảng 900.000. 2 ngày ở Malacca, các bạn thấy rõ đó là 580.000. Và 3 ngày ở Penang, tôi không sâu đâu các bạn biết vì cái cách thức làm nó cũng giống nhau thôi. Bạn có thể rẻ hơn hoặc đắt hơn một tí, nhưng cuối cùng cũng ra cái giá 3 ngày là 1.050.000. Và ngày thứ 9 thì chúng tôi về Việt Nam. Như vậy tổng cộng của cái khách sạn là 2.530.000 cho 2 người trong 8 ngày. Mà đây tôi cũng không phải là làm rẻ lắm, nếu chúng tôi rẻ nữa thì có thể có những cái điều kiện nó không được tốt lắm. Và ở đây là các chặng đi đường dài từ sân bay Kuala Lumpur đến trung tâm Kuala Lumpur 2 chiều là 56 ringgit, nhưng tôi làm tròn đây là 60 ringgit, mà 1 ringgit là bằng 5.300 Việt Nam đồng, là tương đương 320.000 đồng. Cũng như vậy, xe buýt từ Kuala Lumpur, Malacca các bạn đặt ở trên mạng với cái app Easy Booking rất rẻ, là chỉ có 60 ringgit thôi, và tính ra cũng là khoảng 320.000 cho 2 người các bạn nhé. Cái chặng dài nhất là Malacca và Penang thì là 116 ringgit, tính ra là 615.000. Và tương tự ở đây là Penang Kuala Lumpur là 382. Riêng cái đồng Batu này, tôi đi từ Kuala Lumpur đến đồng Batu này chúng tôi đi bằng Grab và đi về là 300.000. Xin nói lại là Grab, xe buýt, kể cả tàu điện ngầm ở Malaya, ở Kuala Lumpur rất rẻ. Sau này tôi phát hiện ra là vì xăng ở bên đó chỉ rẻ bằng nửa Việt Nam thôi. Tức là đi Grab, các bạn nếu cảm thấy không tự tin thì các bạn có thể đặt Grab, và thường thường nó dưới giá khoảng 6-7 ngàn, cao lắm là 100.000 thôi. Những cái đoàn khoảng 5-7 cái số chừng đó thôi. Và đây là những cái tham quan của tôi một ngày hop on hop off ở Kuala Lumpur cho 2 người là 600.000. Đi thuyền trên sông Malacca 2 người là 320.000 trong một buổi tối. Giá này là giá cho người nước ngoài và chúng ta là người nước ngoài. Và một tour xe lửa leo núi và tham quan đồi Penang, tức là Penang Hill, là một ngày 200.000 cho 2 người. Và đồng Batu miễn phí thì tổng lại là 1.120.000. Và tương tự như vậy, những cái con số này là tôi làm tròn cho ra cho các bạn như thế này. Và tôi tổng kết lại vé máy bay, di chuyển, hoặc đây là là cái dịch vụ tham quan, và đây là chỗ ở, là tất cả là 10.739.000. Như vậy tóm lại tôi tổng kết lại vé máy bay, chỗ ở, phương cách di chuyển, các dịch vụ tham quan tại chỗ là 10.739.000 cho 2 người, 9 ngày ở Malaysia gồm thủ đô Kuala Lumpur, thành phố Malacca và thành phố Penang. Như vậy một người chỉ chừng dưới 5,5 triệu trên một người. Tất nhiên ở đây tôi không nói đến chuyện ăn uống được, vì dịch vụ này hoàn toàn tùy theo mỗi người. Và thực ra cũng không có quá đắt lắm đâu. Như tôi vừa đi thì thực ra cũng rất là vừa phải.
chúng tôi ăn cũng rất đàng hoàng. Ví dụ như ở Sài Gòn, một buổi sáng ăn uống cà phê cho đàng hoàng thì cũng khoảng 7-80 trên một người, thì ở Malaysia cũng vậy thôi, khoảng trên 100.000, 102.000, tức là một bữa ăn sáng. Tôi tính ra nếu như các bạn đi một cách bình thường không quá đáng thì một ngày các bạn chỉ tốn khoảng 300.000 mà thôi. Và video của tôi đến đây là tạm ngừng. Hy vọng các bạn có những cái xem và thấy một số điều hữu ích. Rất mong các bạn like và đăng ký cho tôi để tôi còn tiếp tục nữa, và đồng thời cũng giúp cho mọi người lớn như chúng ta còn có thể thư giãn và sống một cách ý nghĩa trong tuổi già. Xin cảm ơn các bạn.